Ngươi xem chút nữa là giết được ta rồi nhóc con. Kể từ lúc giao chiến với Hashirama thì đây là lần ta sảng khoái nhất. Ngươi còn đi nổi không? Còn chiêu nào khác hay hơn nữa không? Mấy thứ này chỉ đủ gãi ngứa cho ta thôi. Ta chính thức công nhận chắc ra này của ngươi. Trong tất cả những kẻ dùng thể thuật ta từng giao đấu, phải nói là ta chưa bao giờ gặp đối thủ nào xứng tầm như ngươi. Hôm nay Madara ta sẽ chiến đấu với chiêu thức mạnh nhất mà ngươi có.